Đầu hôm kể nhớ nghe chơi. Tản văn Nguyễn Phạm Đình Thảo. Về chưa tới quê đã nghe sấm dậy đi đùng trên đầu. Chạy xe trên lộ làng mà cứ nghĩ mình ăn ở cũng được, chắc không sao. Tới nhà thấy tía má với mấy đứa em đi ra đi vô dòm trời dòm đất, coi bộ nóng ruột, trông mưa dữ lắm. Giường đang hốc nắng, quéo lá, rủ cành. Sấm vẫn sờn, sẹt in chéo mà không có chịu mưa. Tôi ngồi hàng hiên mà nhớ một chuyện cũ xì. Nhớ hồi đó cũng những ngày thần sấm lăn thùng xách nước làm mưa trên thiên đình. Hồi đó tôi đâu chừng chục tuổi mụ gì đó. Ông chú lớn hơn vài tuổi hay rủ đi thục cá bóng đen. Mùa này là mùa đẻ, nước ròng phơi bãi, bóng đen rút vô hang dọc hai bên bờ sông. Chú cháu đi từ lúc nước ròng, có bữa sầm sẩm tối mới về. Cá nhiều mắc ham. Lúc đầu tôi sợ thục hang dữ lắm, vì có lần thục lộn hang cua, nhầm con cua cái, kẹp đào té đái dưới sông. Ông chú cười ngất: Mày dốt quá, ráng chịu đi con. Tao dòm hang là biết liền, chưa cần thục là biết có cá hay không. Mấy con ở trỏng. Vừa đau vừa bị chê bai, tức đỏ con mắt. Mà thiệt lòng là cũng nhờ quê mấy trận như vậy mới khôn ra. Nhìn miệng hang là biết phân biệt hang cua, hang tạp hay hang bóng mọi. Những hang cá bóng dòm thấy nước trong veo thì thôi, khỏi thuộc cho mắt công. Nhà quan chết chủ, tai nào đó đã bắt vợ chồng bọn cá bóng kho tiêu rồi. Có bữa mưa đầu mùa ập xuống, đi bắt cá về, lạnh teo bù xì. Nhưng khoái dữ lắm, chú cháu đem về cả rọng tre đầy nhóc, cá tươi rói. Má ngồi đánh dãy, làm bữa cơm chiều, bóng đen kho tiêu mùi thơm bể mũi, thịt cá ngọt mềm nhưng không bở. Những con cá có cặp trứng ăn mùi thấu xương. Cơm có lỡ tay, hơi nhão chút, cũng không chết thằng tay nào. Chan miếng nước cá kho, sền sệt vô chén là khỏi chê. Mà cơm nhão thường có lớp cháy ngon đáo để. Không đủ nước cá để chan hết về cơm cháy vàng ươm, giòn rượm, thơm mùi than củi. Má cũng hay nấu canh cua bồ ngót, ăn với cá kho tiêu. Ngộ thiệt, lá bồ ngót có già cống khu đế đi nữa mà nấu với cua đồng cũng mềm ráo trọi. Mà nói tỉ dụ vậy thôi, chứ ai mà ăn rau già, đọt non mơn mởn cả sớm ăn có khi nào hết đâu. Kể tới kể lui nãy giờ không thấy cái gì phải mua. Cá cua bắt dưới sông về ợt, rau bò ngót xanh ngoài giường, nước mắm cá linh, gạo thóc, củi lửa có sẵn ngoài trái bếp hiên sao. Cả cái không khí sum dày ấm êm cũng có sẵn, khỏe trần, cần gì lo nghĩ cho mất công mất linh. Sấm lại đi đùng, gió thóc bông sao năm nhuận bay mù mịt. Má kêu dùng đống củi đẩy lại cho khô ráo. Thôi ra tiếp má, không ngồi nhớ nhiếc gì nữa, sợ má la. Cô vậy chứ tôi còn con nít lắm đà. Mưa trên những luống rau xanh màu, mưa trên những khóm hoa dây trầu, lòng dạt dào niềm vui phơi phới. Mưa cho đám lúa gieo thanh bình, mưa cho những chú trâu phơi mình, mưa cho mẹ già em bé tươi đậm tình. Mưa trên những nhánh sông mơ màng, mưa trên những lũy tre quanh làng, từng giọt nhẹ nhàng rơi trên lá. Mưa chân ấm đất khô trên gia đình nồng thêm nghĩa tình vợ chồng.
đồng thêm xanh, đất đai an lành, lúa đôi gia đình nở nụ cười ôm lấy tình xanh. Chiều mưa nhớ ai, tháng năm mỏi mòn từng ngày dài hoài mong cô hương, nghẹn ngào mưa rơi nhớ thương quê mẹ, ước mong sum vầy một ngày con sẽ quay về. Nghẹn ngào mưa rơi nhớ thương quê mẹ, ước mong sum vầy hẹn một ngày con sẽ quay về.